Rồi hai anh em thì hôm nay thì Alan sẽ giới thiệu với anh em cấu tạo của một cái con Eto khi mình sử dụng làm việc để điêu khắc là như thế nào nhé. Tại sao mình dùng Eto kim hoàn để mình điêu khắc những cái đồ nhỏ ha, kích cỡ cỡ này, hoặc là mình làm điêu khắc những cái kích cỡ lớn hơn, đúng không, lớn hơn thì sử dụng như thế nào đó, như cái này sử dụng như thế nào thì sau đây thì ở cái clip này thì Alan sẽ giới thiệu các bạn nào mà muốn điêu khắc á, thì nên mua một cái Eto. Thì Alan sẽ hướng dẫn các cái chức năng của một con Eto như thế nào. Thì lâu rồi Alan không có lòi cái mặt mình ra để làm các cái video clip về hướng dẫn cách xài các cái công cụ điêu khắc như thế nào nha. Thì sau đây Alan sẽ hướng dẫn các bạn. Ok, thì lý do chúng ta sử dụng một cái Eto là để làm gì? Thì ở đây thì để mình show cho các bạn xem ha, thành phần của nó bao gồm như thế nào. Đây là một con Eto thì nó có cái chốt này để mình dùng cái lục giác. Thì theo bộ của nó sẽ có cái lục giác này để mình xoay ha, đó, để mình xoay mình căn chỉnh để mình kẹp đồ đó, căn chỉnh để mình kẹp đồ. Thì đối với các cái món đồ nhỏ như thế này thì chúng ta có các cái chốt, các cái lỗ này để chúng ta gắn các cái chốt ha. Trong bộ chốt của nó thì khi chúng ta mua cái Eto này thì nó có sẵn một bộ này ha. Thì cái dòng này là của GRS nhưng mà nó được Trung Quốc nhái ha, Trung Quốc nhái thì mình xài thì cảm giác nó cũng được đó, cảm giác nó cũng được, cho nên là tiết kiệm thì mình ra chợ Kim Hoàn mình mua cái bộ này. Thì Alan nhớ không lầm là bộ này lúc đó Alan mua là 2,7 triệu ha, không biết là thời đại bây giờ giá cả nó như thế nào. Rồi thì cái công dụng của Eto thì để chúng ta kẹp những cái đồ nhỏ, lên đây. Đó, kẹp những cái đồ nhỏ, ví dụ như là ở những cái lỗ này thì nó không có vừa thì chúng ta bỏ lên những cái lỗ sát hơn thì nó sẽ vừa cho chúng ta xài. Đó. Thì Alan giới thiệu sơ qua các cái chức năng, lý do mà tại sao chúng ta nên mua một cái Eto để kẹp đồ nhỏ ha. Rồi cái này là kẹp một cái miếng nhôm nhỏ, sau đó thì chúng ta có thể kẹp miếng nhôm lớn, đúng không, hoặc là chúng ta có thể gá kẹp một cây Zippo ha. Đó. Đây. Sorry anh em ha, cái máy bơm nó có tiếng hơi ồn. Hoặc là chúng ta gá kẹp một cái đồ lớn như thế này như ban đầu Alan có để lên ha. Thì bây giờ Alan tiếp tục là lý do tại sao chúng ta cần một cái đồ kẹp. Đối với mấy bạn mà mới vào ha, mới vào nghề điêu khắc, cũng như các bạn nào mà mình điêu khắc những cái đồ nhỏ thì chắc chắn phải dùng Eto rồi để kẹp, tại vì cái tay của mình cầm không nổi đó. Ví dụ như Alan bây giờ Alan sẽ điêu khắc một cái hình gì đó thì Alan sẽ giải thích luôn là chức năng tại sao cái Eto này nó xoay ha, tại sao chúng ta dùng một Eto xoay như thế này ở cái góc như thế này ha, 360 độ như thế này đó, 360 độ như thế này, quay tới quay lui ha. Đó, lý do tại sao chúng ta phải mua một cái để chúng ta xài. Thì ở đây thì Alan không có bán ha, Alan không có bán. Khi nào Alan có bán những cái thứ này các cái công cụ thì Alan sẽ giới thiệu riêng
ha, sản phẩm bán và giá cả cụ thể cho anh em. Rồi thì bây giờ Alan sẽ khắc thử một cái hình ở đây, thì anh em sẽ thấy cái công năng của nó như thế nào ha. Thì bây giờ Alan sẽ vẽ một cái hình đơn giản thôi. Ở đây thì cái bảng á, cái hình nó nhỏ, thành ra là Alan vẽ một cái hình lớn ha, để anh em hình dung cái chức năng của một cái con Eto, tại sao mình phải sắm một con Eto để mình làm. Đó, thứ nhất là kẹp đồ nhỏ, đúng không, kẹp đồ nhỏ giữ cho cái Eto nó được cố định ha, cố định với cái bảng khắc của mình, tránh cái sự rung lắc, làm cho các cái đường nét khắc của mình nó không được trơn bóng hoặc là bị trượt ha, trượt đâm vào tay. Đó. Rồi bây giờ thì Alan sẽ khắc thử cho anh em xem, để giới thiệu cho anh em lý do mà chúng ta sử dụng một cái Eto nhé. Thứ nhất là cái Eto nó có chức năng thì nó giữ cái đồ cho mình, cũng như là nó canh các cái góc để mình lúc mà mình khắc mình đưa tay. Đó, mình đưa tay thì cái mũi khắc nó sẽ chạy ha, chạy. Thì đồng thời thì mình sẽ dùng cái cổ tay của mình đây, cổ tay của mình đây, mình xoay ha, mình xoay, hoặc là mình dùng lực mình đẩy cái đường khắc luôn. Thì trong khi đó thì cái tay này mình cũng đẩy nha. Rồi ví dụ Alan khắc. Đó, bây giờ cái tay mình cũng đẩy theo nè. Đó, và mình nghiêng. Đó, mình nghiêng nè, ha, mình nghiêng cái góc này. Đó, mình nghiêng cái góc. Đó, mình nghiêng cái góc để mình làm việc ha. Đó, mình nghiêng, tiếp theo mình nghiêng nè, vừa xoay. Đó, mình giữ lại ha. Đó, tiếp theo mình sẽ cầm cái tay mình xoay tiếp. Đúng không? Đó, thì trong lúc mà mình làm á, thì cảm giác như là cái này nó lỏng quá. Thì ở đây cái Eto này nó có thêm một cái lỗ nữa. Thứ nhất là lỗ này để mình canh chỉnh siết cái đồ vào, đúng không? Chạy hai cái đầu này để nó chạy vào giữa để nó siết cái đồ này của chúng ta. Thứ hai nữa là để hãm cái độ xoay của cái này, nó xoay quá nhiều trong lúc ta khắc á, thì nó sẽ lúc lắc nè. Đó, thì mình phải dùng tay mình giữ. Thì cái độ rơ của nó quá cao thì chúng ta sẽ dùng cái lỗ dưới này, chúng ta giảm cái độ rơ của nó lại, siết vô, bắt đầu nó cứng đi ha. Đó, bắt đầu nó cứng nè. Đó, nó cứng đi thì chúng ta xoay thì nó sẽ cảm giác là nó vừa phải thôi. Đó, nó vừa phải thôi ha, chứ nó không bị cái tình trạng là xoay quá nhiều ha, xoay quá nhiều, chạy quá nhiều. Nếu cứng quá thì chúng ta xả ra bớt. Đó, xả nhẹ ra. Đó, tránh tình trạng là nó xoay luôn ha. Rồi mình tiếp tục nha. Thì ở đây thì không những là mình xoay theo một cái tâm nó xoay tròn trên một cái mặt như thế này. Đó, mà chúng ta có thể vừa xoay mà vừa đưa các cái góc khác ha, thì nó sẽ thuận lợi cho chúng ta là trong lúc chúng ta khắc á, chúng ta có nghiêng được và xoay được ha. Đó, lý do là tại sao chúng ta phải sử dụng. Rồi thì Alan làm tiếp. Đó, cho anh em xem ha. Ở clip này nó hơi dài là do là Alan có thực hành cụ thể cho anh em xem luôn.
đó, thấy không? Thì đó là lý do chúng ta nên sử dụng một cái Eto nha. Còn về tay khác thì Alan sẽ nói trong một cái video clip sau. Rồi, cái đó là lý do chúng ta nên sử dụng một cái Eto. Thì sau đây thì Alan sẽ giới thiệu tiếp là đối với đồ nhỏ thì chúng ta sử dụng cách này, còn đồ lớn thì chúng ta sử dụng như thế nào, đúng không? Đồ lớn, đối với những cái đồ nó quá lớn, đợi một chút xíu. Đây, như cái này thì chúng ta không thể nào mà chúng ta gá lên được với 4 cái lỗ như thế này, đúng không? Không thể nào gá lên được. Với những cái lỗ như thế này thì chúng ta dùng một cái tấm bảng, chúng ta kẹp vô giữa ha, kẹp vô giữa bằng cách là mình lấy một cái bảng gỗ. Đây, cái bảng gỗ ha, một cái bảng gỗ mình đặt lên. Đó, mình đặt lên mình siết. Đó, thì cái bảng gỗ này thì Alan làm là mình có một cái tâm ở giữa, đúng không? Rồi mình dít ốc lại nó ngay giữa, thì khi chúng ta kẹp vô ha, để Alan thử cho anh em xem. Bỏ vào ha, bỏ vào rồi canh nó ngay giữa đó, canh nó ngay giữa, xong mình siết lại. Đây, siết lại. Đấy. Thì về chức năng xoay thì nó cũng y vậy thôi, đúng không? Đó, xoay nó cũng y vậy, rồi xoay vòng vòng cũng y vậy ha. Thì sau đó thì mình sẽ đặt cái này lên, rồi mình siết lên tấm gỗ. Siết lên tấm gỗ thì chúng ta điêu khắc được cái bự này rồi, đúng không? Đó, còn những cái mà nó bự hơn bỏ bớt ra. Những cái mà nó bự hơn nữa, tay bự hơn như thế này thì chỉ có cách là chúng ta cầm tay thôi, cầm bằng tay và đục thôi ha, cầm tay đục thôi. Thì về cơ bản thì những cái đồ bự này thì Alan sẽ hướng dẫn anh em trong một cái video clip sau, là khi chúng ta cầm mà chúng ta khắc như thế nào cho nó không bị trúng tay ha. Và nếu không dùng Eto thì tư thế của mình sử dụng như thế nào, tư thế của mình như thế nào nhé. Rồi thì vừa rồi thì Alan đã hướng dẫn anh em cách siết một cái đồ lớn ha lên cái Eto này. Đó, lên cái Eto này. Rồi thì bây giờ thì mình giới thiệu qua lại các cái thành phần của cái Eto này, rồi cách vệ sinh như thế nào nha. Mình làm luôn trong một clip nói về cái Eto. Ở đây gọi là Eto xoay 360 độ kim hoàn. Nếu mà mình ra tiệm kim hoàn mình mua sắm thì nói người ta sẽ biết. Đây là cái miếng gá ha, miếng gá lỗ để mình kẹp đồ nhỏ, đúng không? Coi mình có sự căn chỉnh. Còn bộ này thì Alan đã tháo ra bớt rồi, thì nó có rất nhiều. Cái này để kẹp xu nè, hai cái này là để kẹp xu, đồng tiền có cái lỗ ở đây. Hai cái này để mình kẹp nhẫn ha, kẹp nhẫn, kẹp đồ mềm ha. Ở đây là mình kẹp những cái đồ mà có khớt á. Đó, kẹp thì nó sẽ kê lên giùm mình 4 cái. Cái này cũng vậy ha, tùy mình sử dụng. Ở đây rất là nhiều thứ, nhưng mà Alan trong lúc làm này Alan bỏ lên mâm bên đĩa hết rồi. Đó, có những cái loại như thế này nữa, rất là nhiều thứ ha, cho Alan bỏ mâm bên đĩa hết. Đây, bỏ mâm đĩa để mình sử dụng cho nó dễ. Rồi tiếp theo thì khi bỏ cái này ra thì chúng ta sử dụng, có thể chúng ta chế những cái miếng như thế này để chúng ta cài theo cái mục đích sử dụng của mình ha. Còn theo bộ của nó thì chỉ có hai cái miếng sắt này thôi. Rồi ở cái phần này thì chúng ta có thể kẹp gá những cái đế chế khác ha.
cái đế mà mình chế khác, mình kẹp gá vô để mình chế. Đó. Rồi tiếp theo thì Alan sẽ chỉ cho anh em cách vệ sinh. Thì sau một thời gian mình sử dụng á, thì các cái đồ dơ nó sẽ lọt ở trong này, rất là dơ. Thì chúng ta xả tháo các cái thành phần của nó ra để chúng ta vệ sinh ha. Lau thì chúng ta lau vệ sinh bằng cồn, tất cả các dụng cụ mình lau vệ sinh bằng cồn ha, cồn 90 độ, hoặc là anh em hòa ra với nước ha, hòa ra với nước để giảm cái nồng độ lại, sợ bị cháy tay ha, hoặc là mình sử dụng cái nồng độ vừa phải thôi cũng đủ rồi, không cần phải đậm đặc 90 độ như thế này. Thì Alan thì thường thì sử dụng thì lâu lâu mình mới lau chùi thì xài luôn cả chai cũng được. Rồi để vệ sinh thì chúng ta tháo ra bằng cách là xoay ngược chiều ha. Đó, ngược chiều với chiều siết vô. Thì chúng ta tháo ra tới khi nào mà nó không còn đi ra được nữa, thì có nghĩa là hai cái miếng sát hai bên này nó đã rớt ra rồi ha. Rồi hết cỡ rồi đó. Thì bằng cách là mình sẽ rút ra. Nó có cái chân chữ T. Đây, chân chữ T ở đây để nó chạy ra chạy vô ha. Đây, dơ nè. Đúng không? Sau thời gian mình sử dụng nó sẽ bám rất nhiều đồ dơ ở đây, dẫn tới tình trạng là khi chúng ta siết vào nó không bóp. Hai cái miếng ngàm thì khi siết vô nó không bóp với nhau, tại vì nó vẫn còn đồ dơ dính ở đây, nó sẽ không bóp với nhau. Rồi cũng như là ở đây thì chúng ta có thể thấy rất là nhiều đồ dơ nó kẹt ở dưới này. Thì clip này thì Alan chỉ hướng dẫn các anh em sử dụng cái tô như thế nào cho nó chuyên nghiệp, chứ Alan không có vệ sinh. Anh em nào sạch sẽ thì mình vệ sinh nha. Alan chỉ hướng dẫn cách tháo mở như thế nào thôi. Cái này nó chưa có ra hết nè. Xoay thì không được chiều này, mình xoay chiều khác. Đó. Đây, ra rồi nè. Rồi thì ở đây là cái cốt của nó, cốt hai chiều, cốt hai chiều. Khi xoay ngược chiều này là vô thì xoay ngược lại ha, xoay ngược lại thì bên này mới là vô luôn ha. Đó, nó ngược với nhau, cho nên là khi ngược với nhau thì nó sẽ siết lại với nhau. Đây cũng khá là dơ. Thì cái này mình đã xịt bụi qua một lần rồi. Đó, cấu tạo của ô tô thì nó bao gồm những thứ sau đây ha. Đây, miếng kẹp trên, miếng kẹp dưới. Kẹp trên, kẹp dưới, bộ của nó để làm xếp nha. Đó, trên dưới bộ của nó, cốt. Rồi cái bánh xoay này của nó rất là nặng ha, nặng kinh khủng luôn á. Cái một cục nhỏ xíu là đã nặng rồi, còn cái loại mà bự gấp đôi loại này nữa là rất là nặng luôn. Cái quả cầu thì nó sẽ tròn vo như một trái banh, nó đặt lên một cái mâm nhựa này. Đây, mâm nhựa này nó gồm 4 cái đế nhựa màu trắng này, anh em thấy không? 4 đế nhựa màu trắng này thì trong lúc làm này làm rớt mất một cái rồi. 4 đế nhựa màu trắng này để cho cái tô mình nó xoay ở trên này, cũng như là cái lòng tròn này để nó giữ cái đáy, giữ cái đáy tròn. Ở bên dưới thì cũng không có gì hết. Đó, để nó giữ thôi. Cao su này cũng quan trọng. Đặt lên. Đó, thì tất cả là cấu tạo của một cái ô tô nó chỉ là như vậy thôi. Thì sau khi chúng ta vệ sinh thì chúng ta ráp lại như thế nào. Bây giờ Alan sẽ thử ráp lại cho anh em xem ha. Rồi, mình đặt vào cái khe nè, mình đặt vào ở giữa nè. Đó. Sau đó chúng ta coi chiều ha, thì cứ phải thử thôi, chứ mình không có mắt mình không có rõ để làm rang. Thì bây giờ chúng ta thứ nhất là xỏ cái tê nè. Đó, cái tê này vô. Rồi coi cái lỗ ha,
đút nó vô cái lỗ rồi. Rồi, đút vô cái lỗ, bên này cũng vậy, xỏ vô, đút nó vô cái lỗ nhé. Anh em đừng có suy nghĩ bậy nha. Cứ nghe đút vô cái lỗ là suy nghĩ tầm bậy à. Rồi bây giờ mình bỏ vô. Thì cái này nó cũng hơi khó đó, hơi khó. Mình phải đẩy cái tê vô đó. Cái tê nó không trơn rồi mình đẩy không được, phải vệ sinh kỹ. Cái này Alan tháo ráp luôn cho anh em xem thôi. Rồi vô rồi thì mình nhấc cái que này lên ha, nhấc cái này lên để nó hột vô cái lỗ rồi, vô cái lỗ rồi đó. Sau đó chúng ta siết lại, nhớ chú ý cho nó sát vào đó. Nó phải siết một lần là nó chạy hai bên luôn, chứ tránh tình trạng là khi chúng ta siết á, chúng ta không có bóp hai cái này vào nè thì nó chỉ vô một bên thôi, bên này không vô ha, thì làm mất thời gian của chúng ta thôi đó, nó sẽ làm mất thời gian. Thì nếu mà chúng ta bóp đều hai bên cho nó nít vô luôn thì khi chúng ta siết á, siết thì nó sẽ vô luôn cho chúng ta một lúc đó. Chưa? Rồi ok, thì cái hoa văn ở đây thì Alan sẽ điêu khắc ha, cho cái Eto nó đẹp thiệt đẹp. Khi mình làm quay phim các cái sản phẩm mà mình làm á, cái khán giả mình xem vô có cái hoa văn nhìn nó sẽ nghệ thuật hơn, đúng không? Rồi vừa rồi thì Alan đã giới thiệu anh em lý do chúng ta phải sắm một cái Eto, cũng như là cách sử dụng cái Eto này như thế nào, và luôn cả cách chúng ta tháo ráp vệ sinh cũng như các thành phần của một cái Eto. Và khi chúng ta kẹp gá những cái đồ quá cỡ như thế nào ha, quá cỡ như thế nào. Rồi cảm ơn anh em. Nếu anh em cảm thấy thích video này, xin em cho Alan một like và đăng ký kênh nếu anh em chưa phải là thành viên của kênh nhé. Bye bye, cảm ơn anh em.